Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá bão là gì, cách chúng hình thành, di chuyển, và vì sao mắt bão lại gây ám ảnh đến vậy. Bạn có thực sự hiểu về cơn bão, những quái vật của thiên nhiên, chúng hình thành như thế nào, di chuyển ra sao, và tại sao mắt bão lại đặc biệt như vậy? Hãy cùng khám phá sức mạnh khủng khiếp nhưng cũng đầy bí ẩn của bão nhiệt đới. Trong tự nhiên, nước luôn có xu hướng chảy về nơi thấp hơn, cho đến khi đạt mức cân bằng giống như mặt nước biển hay hồ. Đây không phải phép màu, mà là quy luật tự nhiên. Mọi chất lỏng luôn tìm trạng thái ổn định nhờ trọng lực và tương tác với môi trường xung quanh. Nguyên lý này không chỉ đúng với nước, không khí cũng vận hành tương tự. Khí lạnh nặng hơn khí nóng sẽ chảy về nơi có khí nóng nhẹ để cân bằng áp suất. Kết quả là gió và bão hình thành toàn bộ khí quyển như một hệ thống khổng lồ đang không ngừng điều chỉnh để đạt trạng thái cân bằng năng lượng. Theo tính toán vật lý, ở điều kiện chuẩn, 1 mét khối không khí 0 độ C có khối lượng khoảng 1,29 kg, 1 mét khối không khí 30 độ C chỉ khoảng 1,16 kg. Rõ ràng, 1,29-1,16, nghĩa là không khí lạnh nặng hơn không khí nóng. Tại Bắc bán cầu, từ tháng 9 kéo dài đến tháng 3 năm sau, mặt trời chiếu ít dần, khu vực cực Bắc lạnh đi rất nhanh. Khối khí lạnh khổng lồ ở Bắc Cực liên tục chảy xuống phía Nam giống như nước chảy về chỗ trũng, tràn qua lục địa Á, Âu, Bắc Mỹ, tạo nên mùa đông lạnh giá. Vì nặng hơn, khối khí lạnh có xu hướng tràn xuống thấp, đẩy khối khí nóng nhẹ hơn bốc lên cao. Chính sự dịch chuyển này là động lực hình thành gió mùa, áp cao, áp thấp và thậm chí là bão. Trái đất luôn tự quay từ Tây sang Đông, và chính chuyển động này tạo ra một dạng lực quán tính đặc biệt, gọi là lực Coriolis. Ở gần xích đạo, lực Coriolis gần như bằng không, nên không thể khiến các khối khí xoáy tròn. Nhưng khi ra xa khoảng 2.000 km trở đi, tức vùng 25, 35 vĩ Bắc và Nam, lực này đủ mạnh để bẻ cong dòng gió, khiến chúng bắt đầu xoay tròn. Nếu tại đó xuất hiện một khối không khí nóng ẩm bốc lên mạnh mẽ, áp ráp, quá trình đối lưu diễn ra dữ dội, gió xoáy kết hợp với cột khí nóng thổi thẳng đứng, tạo nên một cỗ máy khổng lồ của tự nhiên, và đó chính là bão nhiệt đới. Trên mặt biển nóng, đặc biệt khi nhiệt độ nước đạt trên 26,5 độ C, một lượng lớn hơi nước bốc lên không khí ẩm nhẹ hơn không khí khô, vì vậy nó dễ dàng bốc lên, hình thành dòng khí thẳng đứng gọi là áp ráp. Khi hơi nước bốc lên cao và ngưng tụ thành mây mưa, nó giải phóng ra nhiệt ẩn, latent heat. Chính nguồn nhiệt này khiến khối khí xung quanh càng nóng hơn, bốc lên mạnh hơn, và áp suất ở trung tâm càng giảm sâu. Áp suất giảm, gió từ xung quanh bị hút vào vùng trung tâm. Khi gió hội tụ lại, dưới tác động của lực Coriolis xuất hiện rõ rệt ở khoảng 5, 35 vĩ độ, dòng khí bị bẻ cong, bắt đầu xoáy tròn quanh tầm áp thấp. Dòng khí nóng ẩm tiếp tục bốc lên, cặp khí lạnh ở tầng cao ngưng tụ tạo mưa lớn, đồng thời giải phóng thêm nhiều nhiệt ẩn. Đây là một chuỗi phản hồi dương, càng nhiều hơi nước ngưng tụ càng nhiều nhiệt giải phóng, không khí bốc lên càng mạnh, áp suất trung tâm càng thấp, gió càng thổi vào mạnh hơn, xoáy bão càng phát triển. Khi nguồn cung cấp nhiệt từ mặt biển và ẩm từ đại dương vẫn dồi dào, bão không chỉ duy trì mà còn tăng cấp, mở rộng phạm vi ảnh hưởng, trở thành một trong những hiện tượng tự nhiên khổng lồ và dữ dội nhất trên trái đất. Khi nước biển bốc hơi, hơi nước mang theo một phần năng lượng gọi là nhiệt ẩn. Đây là năng lượng ẩn giấu trong từng phân tử nước khi chuyển từ thể lỏng sang thể khí. Khi hơi nước bay lên cao và ngưng tụ thành mây, mưa, phần năng lượng này sẽ được giải phóng ngay tại chỗ trong khí quyển. Nó làm cho không khí xung quanh nóng hơn, nhẹ hơn và bốc lên mạnh hơn, tạo thành một vòng xoáy đối lưu liên tục. Điều quan trọng là, nhiệt ẩn không rơi xuống theo hạt mưa, mưa chỉ mang nước ngọt quay lại biển, còn năng lượng thì vẫn ở lại trong khí quyển để nuôi dưỡng và làm bão mạnh thêm. Chính vòng tuần hoàn năng lượng này, bay hơi ngưng tụ giải phóng nhiệt bốc lên mạnh hơn, đã biến bão thành một trong những cỗ máy tự nhiên khổng lồ và dữ dội nhất hành tinh. Khi cả 4 yếu tố này cùng hội tụ, biển nóng ẩm nhiều, Coriolis mạnh, gió cắt yếu, cơn bão sẽ liên tục hút năng lượng từ đại dương, tăng cấp nhanh chóng, mở rộng đường kính, và có thể đạt tới sức gió kinh hoàng của bão cấp 20. Tất cả bắt nguồn từ một lực đặc biệt gọi là lực Coriolis, sinh ra do trái đất tự quay. Ở Bắc bán cầu, gió luôn bị bẻ sang phải, còn ở Nam bán cầu, gió lại bị bẻ sang trái. Chính sự bẻ hướng này làm cho những cột khí ẩm bốc lên không đi thẳng đứng, mà bắt đầu xoáy tròn quanh tâm áp thấp, tạo thành bão. Gần xích đạo, lực Coriolis gần như bằng không, nên gió không xoáy mạnh, và đó là lý do bão hầu như không hình thành dưới 5 vĩ độ. Vào mùa đông, gió lạnh từ phương Bắc thổi xuống Việt Nam và Trung Quốc, khi qua xích đạo nó bị bẻ sang phải, tức là về phía Tây, tạo nên gió mùa Đông Bắc. Ngược lại, vào mùa hè, gió từ Nam bán cầu thổi lên cũng bị bẻ sang phải, lần này là về phía Đông, tạo nên gió mùa Tây Nam, thổi từ Ấn Độ Dương sang Thái Bình Dương. Và chính nhờ quy luật này mà bão ở Bắc bán cầu luôn xoáy ngược chiều kim đồng hồ, rồi thường di chuyển từ Đông sang Tây, trước khi bị dòng gió tầng cao cuốn lệch sang hướng Bắc hoặc Đông Bắc. Mặc dù bão là một cỗ máy khổng lồ của tự nhiên, nó lại không tự do muốn đi đâu thì đi. Thực tế, hướng đi của bão bị dẫn dắt bởi khối áp cao cận nhiệt ở phía trên. Khối áp cao này được sinh ra từ một cơ chế rất quen thuộc. Ở xích đạo, khí nóng ẩm bốc lên cực mạnh, vươn tới độ cao 15 km trong khí quyển. Khi lên cao,
Luồng khí nóng này tản sang hai bên về phía bắc và nam, giống như khi bạn đốt một nén hương hay khói bốc lên trần nhà rồi loang ra hai bên. Đến khoảng 30 vĩ độ bắc nam, không khí đã lạnh đi, nặng hơn, nên hạ xuống tạo thành vành đai áp cao cận nhiệt. Chính dải áp cao này giống như một cái khung dẫn đường trên bầu trời. Các cơn bão khi hình thành thường bị ép phải đi men theo rìa của khối áp cao, nên ở Bắc bán cầu, chúng thường có hướng từ đông sang tây, sau đó mới bị gió tầng cao bẻ lệch lên phía bắc hoặc đông bắc. Áp cao là khối không khí lạnh, nặng có xu hướng tỏa xuống mặt đất. Trong khi đó, bão lại sống nhờ cột đối lưu, luồng khí nóng ẩm bốc lên. Khi bão đụng trực diện vào khối áp cao, luồng khí đi lên bị phá hủy, áp ráp sụp đổ, bão sẽ yếu dần và tan biến. Chính vì thế, bão không thể chọc thẳng vào áp cao, mà chỉ men theo rìa của nó để tìm đường đi. Và rìa áp cao, nơi vừa đủ không khí nóng ẩm, vừa tránh được dòng khí lạnh đè xuống, chính là con đường quen thuộc mà bão thường di chuyển. Áp cao là khối khí lạnh, nặng, mang tính tỏa xuống, giống như một áp lực rơi vật chất từ trên cao xuống mặt đất. Trong khi đó, bão lại là áp thấp, luôn hút vật chất, nuôi sống bằng luồng khí nóng ẩm bốc lên từ biển. Ngoài ra, bão còn chịu sự kèm cặp của lực Coriolis, khiến quỹ đạo không bao giờ đi thẳng. Chính vì thế, bão buộc phải men theo rìa áp cao, nơi vừa tránh được sức đè nặng làm sụp cột khí đối lưu, vừa có thể duy trì điều kiện sinh tồn với nước biển nóng. Đây là lý do vì sao ta thường thấy bão có thể hướng vào Việt Nam, Đài Loan, Thượng Hải, hoặc đôi khi vòng lên Nhật Bản, tất cả đều theo mép rìa của khối áp cao. Nhưng trong chính mưa rông của bão, hoặc ngay cả trong các hệ thống rông mạnh trên đất liền, có thể xuất hiện những xoáy nhỏ hơn nhưng dữ dội hơn nhiều tại một điểm, đó là vòi rồng, tornado. Nếu bão giống như một cỗ máy khổng lồ hút năng lượng từ đại dương và bao trùm cả một vùng, thì vòi rồng là nhát dao chớp nhoáng trong lòng cơn rông, nhỏ nhưng cực kỳ nguy hiểm. Người ta thường nói, bão nuôi dưỡng mưa rông có thể sinh ra lốc xoáy. Nếu bão là một con quái vật khổng lồ bao trùm cả một vùng, thì vòi rồng lại giống như mũi khoan siêu tốc xoáy thẳng xuống mặt đất. Nó nhỏ bé hơn rất nhiều, nhưng bất kỳ thứ gì nằm trên đường đi đều khó mà thoát khỏi sức tàn phá. Tốc độ gió có thể đạt 500 đến 600 km/h, thậm chí hơn ở những siêu lốc EF5. Đây là con số gấp 2 đến 3 lần, thậm chí hơn so với gió bão cấp 17, gây hủy diệt cục bộ cực mạnh, nhà cửa, cây cối, xe cộ có thể bị hút bay trong nháy mắt. Sức gió cực lớn tập trung trong một phạm vi hẹp, khiến sức phá hủy vô cùng đột ngột và dữ dội. Vòi rồng hình thành trong cơn rông siêu tế bào, supercell, nơi có dòng khí nóng ẩm bốc lên với tốc độ hàng chục mét trên giây. Bên trong, áp suất tâm vòi rồng cực thấp, có thể thấp hơn vùng xung quanh hàng chục HPa chỉ trong vài chục mét. Trong vật lý, ứng suất, stress lực chia được diện tích, nó thể hiện sức chịu đựng của vật liệu trước khi phá hủy. Áp suất, Jesuge là một dạng ứng suất đặc biệt, ứng suất nén thủy tĩnh, chỉ khác là nó thường được xét trong chất lỏng khí và luôn tác dụng đều theo mọi hướng. Vì vòi rồng có quy mô rất nhỏ, diện tích tác động cực hẹp dẫn đến lực tập trung vào một vùng nhỏ, tương đương với việc ứng suất tăng đột ngột trên vật thể. Khi gió xoáy với tốc độ cực cao cộng với áp suất chênh lệch lớn, ứng suất vượt quá giới hạn bền của vật liệu nhà cửa, cây cối, xe cộ bị xé toạc, hút bay. Đó là lý do vòi rồng tuy nhỏ nhưng có thể phá hủy cục bộ khủng khiếp hơn cả một cơn bão lớn. Dự báo bão dễ hơn nhiều so với dự báo vòi rồng, vì bão to, chậm, bền, còn vòi rồng nhỏ, nhanh, khó đoán. Bão và vòi rồng tuy cùng là những cơn gió dữ dội của tự nhiên, với bão, hãy theo dõi tin tức chính thống, chuẩn bị sẵn lương thực, nước sạch, nơi trú ẩn an toàn. Với vòi rồng, khi có cảnh báo rông lốc, cần tìm chỗ trú ẩn chắc chắn ngay lập tức, tránh ở ngoài trời hoặc gần cửa kính. Dù là bão hay vòi rồng, sự hiểu biết và chuẩn bị trước vẫn là lá chắn tốt nhất để bảo vệ tính mạng và tài sản.